Once upon a time in a small village there lived a boy named Rohan. Rohan was known for his laziness and lack of ambition. He had a habit of wasting time and procrastinating on important tasks. Despite the constant advice from his family and friends to value time, Rohan didn't seem to understand its importance. Ngày xưa, tại một ngôi làng nhỏ, có một cậu bé tên là Rohan. Rohan nổi tiếng là một người lười biếng và thiếu hoài bão. Anh có thói quen là lãng phí thời gian và trì hoãn những nhiệm vụ quan trọng, bất chấp những lời khuyên liên tục từ phía gia đình và bạn bè rằng hãy quý trọng thời gian. Rohan dường như không hiểu được giá trị của thời gian. One sunny day, a wise old man named Mr. Gupta arrived in the village. He was known for his wisdom and ability to solve people's problems. Word quickly spread, and soon Rohan heard about the arrival of Mr. Gupta. Vào một ngày nắng đẹp, một ông già thông thái tên là Gupta đến ngôi làng này. Ông nổi tiếng với sự thông thái và khả năng giải quyết được tất cả các vấn đề của mọi người. Tin đồn nhanh chóng lan truyền và chẳng bao lâu sau, Rohan nghe được tin về sự xuất hiện của ông. Curiosity piqued, he decided to seek the old man's guidance. Rohan approached Mr. Gupta, who was sitting under a large banyan tree. With a respectful bow, he asked, "Sir, I've been told that you possess great wisdom. Can you please guide me on how to make the most of my life?" Sự tò mò lên đến đỉnh điểm, anh quyết định tìm đến sự hướng dẫn của người đàn ông thông thái. Rohan đến gần ông Gupta, người đang ngồi dưới gốc cây lớn, với tư thế cúi đầu kính cẩn. Rohan hỏi, "Thưa ngài, tôi được biết rằng ngoài sở hữu một trí tuệ xử lý các vấn đề tuyệt vời, ngài có thể hướng dẫn cho tôi được không? Làm thế nào để tôi có thể tận dụng được tối đa thời gian trong cuộc sống của tôi?" Mr. Gupta smiled and nodded, understanding the young man's struggle. He took out an hourglass from his bag and handed it to Rohan. "This hourglass symbolizes time," he said. "Each grain of sand represents a precious moment of your life." Rohan held the hourglass in his hands, feeling the weight of its significance. Ông Gupta mỉm cười và gật đầu. Thấu hiểu nỗi vất vả của chàng trai trẻ, anh ta lấy ra trong mình một chiếc đồng hồ cát từ trong túi và đưa cho Rohan. Chiếc đồng hồ cát này tượng trưng cho thời gian. Ông cho rằng mỗi hạt cát tượng trưng cho một khoảnh khắc quý giá của cuộc đời. Rohan cầm chiếc đồng hồ cát trong tay, cảm nhận được tầm quan trọng của nó. "Now," Mr. Gupta continued, "I want you to imagine that each grain of sand falling through this hourglass is a wasted opportunity. Every time you procrastinate or waste time, a grain slips away forever." Bây giờ, ông Gupta tiếp tục. "Tôi muốn bạn tưởng tượng rằng mỗi hạt cát rơi qua chiếc đồng hồ cát này là một cơ hội bị mất đi. Mỗi lần bạn trì hoãn hay lãng phí thời gian, một hạt sạn sẽ trôi đi mãi mãi." Rohan, realizing the gravity of his actions, listened intently as Mr. Gupta continued. "Time is a precious gift, my boy. It waits for no one. Every second that passes is a second you cannot retrieve. If you keep squandering it, you will wake up one day filled with regret, feeling a sense of urgency." Rohan nhận ra mức độ nghiêm trọng của những gì mình từng làm trước đây. Chăm chú lắng nghe ông Gupta nói tiếp. "Thời gian là một món quà quý giá, cậu bé của ta à. Thời gian không đợi chờ một ai. Mỗi giây trôi qua là một giây con không thể lấy lại nếu con cứ phung phí nó. Con sẽ thức dậy vào một ngày đầy hối tiếc, cảm thấy cấp bách." Asked, "But how can I change? How can I value time and make the most of it?" Mr. Gupta smiled warmly. "It begins with small steps," he said. "Start by setting goals and prioritize your tasks. Break them down into manageable parts and focus on completing them one by one. Learn to manage your time effectively. Remember, success comes to those who understand the value of time." Rohan hỏi, "Nhưng làm thế nào để con có thể thay đổi được? Làm thế nào con có thể quý trọng thời gian và tận dụng tối đa nó?" Ông Gupta nở một nụ cười đầy ấm áp. Ông ấy nói rằng, hãy bắt đầu bằng những việc nhỏ nhất. Hãy bắt đầu bằng những việc đặt ra mục tiêu và ưu tiên các nhiệm vụ quan trọng của con. Chia chúng thành những phần có thể quản lý được và tập trung hoàn thành từng phần một. Học cách quản lý thời gian hiệu quả. Hãy nhớ rằng,
Thành công sẽ đến với những người hiểu được giá trị của thời gian. Rohan took the old man's advice to heart and decided to change his ways. He began by organizing his daily routine, setting specific time frames for different activities. He eliminated distractions and focused solely on the task at hand. Gradually, Rohan noticed a positive shift in his life. Days turned into weeks, and weeks into months. Rohan's newfound dedication and discipline paid off. He accomplished tasks that he had been putting off for years. He pursued his passions and discovered hidden talents. Rohan khắc ghi vào tim những lời khuyên của ông lão và quyết định thay đổi cách sống của chính mình. Anh bắt đầu bằng những việc sắp xếp công việc hàng ngày của chính mình, đặt ra khung thời gian cụ thể cho các hoạt động khác nhau. Anh loại bỏ những phiền nhiễu và dần dần chỉ tập trung vào nhiệm vụ trước mắt. Rohan nhận thấy được sự thay đổi tích cực trong cuộc sống của chính mình. Ngày này sang tuần sau sang tháng sau, cứ thế trôi qua. Sự cống hiến và kỷ lục mới của Rohan đã được đền đáp. Anh ấy đã hoàn thành được những nhiệm vụ mà anh ấy đã trì hoãn trong nhiều năm. Anh theo đuổi đam mê và phát hiện ra những tài năng tiềm ẩn. Villagers marveled at the remarkable transformation they witnessed in Rohan. Over time, Rohan realized that the true power of time lay not just in accomplishing tasks, but in nurturing relationships. He spent quality time with his family and friends, appreciating the moments they shared. He understood that time was a limited resource, and every second spent in the company of loved ones was a treasure. Dân làng vô cùng ngạc nhiên trước sự thay đổi đáng kinh ngạc của Rohan. Thời gian cứ thế trôi qua, Rohan nhận ra rằng sức mạnh thật sự của thời gian không chỉ nằm ở việc hoàn thành nhiệm vụ, mà còn là việc nuôi dưỡng các mối quan hệ. Anh dành thời gian quý giá bên gia đình và bạn bè, trân trọng những khoảnh khắc mà họ sẻ chia. Anh hiểu thời gian là tài sản hữu hạn, và mỗi giây ở bên những người thân yêu của mình đều là những khoảnh khắc vô cùng quý báu. Years passed, and Rohan grew old. His village honored him for his remarkable achievements and his wise use of time. He shared his journey with the younger generation, urging them to cherish every passing moment and make the most of their lives. Rohan's story spread far and wide, inspiring countless individuals to reevaluate their relationship with time. People began to understand that time was not just a mere commodity, but a precious gift that needed to be treasured. And so, the village thrived under the wisdom of Mr. Gupta and the transformed life of Rohan, reminding everyone of the importance of time and the power it held to shape their destinies. Nhiều năm trôi qua, Rohan đã già đi. Ngôi làng của anh ấy vinh danh ông vì những thành tựu đáng ngưỡng mộ và cách sử dụng thời gian một cách khôn ngoan. Anh chia sẻ hành trình của chính mình với các thế hệ trẻ, kêu gọi họ hãy trân trọng những khoảnh khắc trôi qua và tận dụng thời gian một cách tối đa trong cuộc sống của chính mình. Câu chuyện của Rohan được lan truyền rộng rãi, đã truyền cảm hứng cho vô số cá nhân, đánh giá lại mối quan hệ của họ với thời gian. Mọi người bắt đầu hiểu rằng thời gian không chỉ là một món quà đơn thuần, mà còn là một món quà vô cùng quý giá, cần được trân trọng. Và thế là ngôi làng phát triển mạnh mẽ nhờ trí tuệ của ông Gupta. Và cuộc đời về sự thay đổi của Rohan nhắc nhở mọi người về tầm quan trọng của thời gian và sức mạnh của nó trong việc định hình số phận của họ.